Xin chào. Xin chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã đến với chương trình Tiếng Việt Đi số đầu tiên của Trường Tiếng Việt Sài Gòn VLS. Chương trình Tiếng Việt Đi được xây dựng nhằm khuyến khích các vị khách mời đã và hiện là học viên của VLS sử dụng tiếng Việt nhiều hơn để chia sẻ về bản thân cũng như những chủ đề liên quan tới cuộc sống hàng ngày. Và hôm nay chúng tôi có sự góp mặt của các vị khách mời vô cùng đáng yêu cũng là học viên của VLS. Dạ, xin chào, mình tên là Brian, mình là Việt kiều Mỹ và học ở VLS được 3 tháng. Đam mê của mình là chơi nhạc. Xin chào, mình tên là Hồng Anh, mình là đạo diễn điện ảnh, học với VLS được 2 tháng rồi và mình ở Việt Nam được 5 tháng rồi. Xin chào mọi người, mình tên là Victor, mình ở Việt Nam 2 năm rồi, học ở VLS 4 tháng, mình thích quay phim. Vâng, cảm ơn những câu giới thiệu rất là dễ thương của các bạn. Mình có một vài hình ảnh muốn cho anh Victor, Hồng Anh và Brian xem. Sao điểm kém thế hả con? Sao mày không xem thằng em hàng xóm xem người ta học như thế nào? Thứ khủng khiếp nhất trên đời, con nhà người ta. Mày nhìn con nhà người ta kia là ai với mẹ? Bằng tuổi này, con nhà người ta đã có người yêu rồi, có gia đình rồi, có sự nghiệp rồi, có xe cộ rồi. Còn bạn thì sao? Sau khi xem những bức hình này thì các bạn có thể giúp mình định nghĩa hình tượng con nhà được người ta được không ạ? Con người ta là con của người khác. Hồng Anh? Con người ta là con giỏi hơn, thành đạt hơn, nổi tiếng hơn, có nhiều tiền hơn. Và đẹp hơn. Và đẹp hơn. Còn Brian? Mình nghĩ con nhà người ta là luôn luôn là một người so sánh với mình và là tốt hơn. Bất kỳ ai cũng có thể là con nhà người ta, dù là thằng Tèo, con hàng xóm hay là thằng Tí trên TV. Dù họ là ai thì người đó luôn luôn hoàn hảo hơn con chúng ta. Vậy tại sao lại có sự so sánh như thế này? Anh Victor? Ba mẹ so sánh mình tại vì ba mẹ muốn mình làm giỏi hơn con người ta. Còn Hồng Anh nghĩ sao về vấn đề này? Hồng Anh nghĩ là ba mẹ cũng ghen với con nhà người ta. Còn một lý do gì nữa mà ba mẹ thường so sánh con mình với con nhà người khác không ạ? Và Hồng Anh nghĩ là ba mẹ mình cũng không biết cách để cho dạy con hoặc là motivate con để cho học giỏi hơn hoặc là tiến bộ hơn. Cách này là cách duy nhất ba mẹ biết. Còn Brian có thể chia sẻ thêm về vấn đề này không? Thì mình cũng nghĩ có thể đó là vì theo cái kiểu truyền thống đó, thì ba mẹ của ba mẹ mình, bà nội bà ông nội em mình thì hay dùng cái từ con nhà người ta để ép ba mẹ mình cố gắng hơn để có thành công. Như Brian có chia sẻ là những cái hy vọng của cha mẹ hay là của ông bà đặt nặng lên con cái, thì Brian mới học được từ gì để... Đúng rồi, cái từ này á, thì khi nào mình đặt hy vọng nhiều quá đó, hình như là mình gọi là kỳ vọng. Đúng rồi, kỳ vọng. Đó là những ước mơ và kỳ vọng của cha mẹ đặt lên con cái mình, đúng không ạ? Vậy thì ở Việt Nam cái chuyện so sánh này có thể xảy ra hàng ngày. Vậy với tư cách là những người Việt Nam sinh sống và lớn lên tại nước ngoài thì các bạn có những cái trải nghiệm gì về con nhà người ta? Có khi nào mình bị so sánh nhiều không và cảm giác lúc đó mình như thế nào? Mình nghĩ bất cứ chỗ nào Việt Nam hoặc là bên Mỹ, tại vì mình là Việt kiều Mỹ thì ba mẹ của mình vẫn sẽ dùng cái từ con nhà người ta, tại vì đó là một cái thói quen từ hồi xưa lâu lắm rồi. Vậy cho Duyên hỏi Brian là ví dụ như khi Brian đi học chọn vào trường nào chẳng hạn hay là học ngành gì thì Brian có bị sự ảnh hưởng của cha mẹ hay không? Thường không biết cái chữ stereotype là như thế nào mà bên Mỹ thì đa số người châu Á mà tốt nghiệp trung học xong thì ba mẹ sẽ hy vọng đứa con nó sẽ làm chuyên nghề bác sĩ, phải không? Và engineer, làm luật sư, kỹ sư. Đúng rồi, ba mẹ muốn em làm kỹ sư, mà đó là không có theo cái ước mơ của em. Còn Hồng Anh, mình có một cái kinh nghiệm nào về việc mà bị so sánh với con nhà người khác không? Lúc mà Hồng Anh nghĩ lại tới tuổi thơ của Hồng Anh thì Hồng Anh cũng nghĩ là ba mẹ có thể là không nói thẳng với mình là
con nhà người ta là như này con phải làm như này. Nhưng mà Hồng Anh nhớ là mình không bao giờ được khen, mặc dù là ba mẹ không nói thẳng ra là con nhà người ta như này. Hồng Anh vẫn có cái cảm giác là thấy áp lực mình phải bằng người ta hoặc là mình phải hơn người ta, không có lời của ba mẹ nói ra nhưng mà có cảm giác rất là mạnh. Bây giờ Hồng Anh lớn rồi thì Hồng Anh nghĩ là ba mẹ cũng biết là nó rất là khó so sánh Hồng Anh với mọi người, vì là mà Hồng Anh đồng tính xong rồi là làm đạo diễn, làm like creative, nói chung là cái phong cách sống của Hồng Anh rất là khác với người ta, thì Hồng Anh nghĩ là bây giờ ba mẹ cũng phải chấp nhận thôi. Đúng rồi. Vậy còn anh Victor, anh có một cái mẩu chuyện gì nho nhỏ để chia sẻ với mọi người về vấn đề này không? 4 năm trước mình có một dì so sánh mình với em họ. Em họ không có làm gì hết. Mình rất là tốt nên đi học đại học, đi làm. Tại sao em họ không có giống mình? Vậy trong trường hợp này thì anh Victor là con nhà người ta, người hoàn hảo và được các cô chú bác phải không ạ? So sánh em họ với anh Victor, đúng không? Vậy còn Hồng Anh và Brian, lúc nãy giờ thì mình đã bị so sánh nhiều rồi, và thì hai người có khi nào mà được là cái hình tượng con nhà người ta, một người rất là hoàn hảo, một người học giỏi, chăm ngoan mà để ba mẹ của các bạn so sánh với mình chưa? Ok, nếu mình trả lời cái câu đó, không biết sao, tại vì có cái gì mà Hồng Anh nói mà giống như là ba mẹ mình không khen mình phải không? Mà mình biết ba mẹ mình sẽ khen mình mà không phải trước mặt mình. Đúng rồi, phải không? đúng Phải rồi. Với ba mẹ người khác thì ba mẹ sẽ khen, thì- nhưng mà không bao giờ nói thẳng Mà ra. khi nào trong cái môi trường đó là mình là con nhà người ta, Đúng phải rồi, không? đúng rồi. Đúng rồi. Yeah. Theo mình nghĩ là trong mắt ba mẹ mình luôn luôn là một người hoàn hảo, dù ba mẹ có thể hiện bằng lời nói hay không thì ba mẹ luôn luôn yêu thương mình. Đó là lý do tại sao mà khi có thể là gặp bạn bè hay là gặp người quen ở ngoài chẳng hạn thì ba mẹ luôn luôn dành những lời khen tốt đẹp nhất cho con của mình. Đúng rồi. Yeah. Một cái điều mà Brian nói rất là quan trọng là khi mình chia sẻ được những cái kế hoạch của mình nói mình phải làm như thế nào, kế hoạch mục tiêu của mình ra sao, thì lúc đó có lẽ rằng là bố mẹ của mình có thể hiểu hơn và lúc đó đồng cảm với cái quyết định của mình hơn, và từ đó có thể ủng hộ những cái quyết định của mình nhiều hơn trước. Mọi người có cảm thấy rằng cái việc mà cha mẹ mình so sánh mình với một người nào khác, hay là dùng một cái biểu tượng là con nhà người ta để ép buộc mình phải theo một cái đường hướng nào đó cha mẹ vạch ra, hoặc là đường hướng nào đó cha mẹ mong muốn mình, thì điều đó có một cái ảnh hưởng gì tới bản thân mình, là một điều tiêu cực gì hay là một tích cực gì không ạ? Mình nghĩ là không có nhiều tích cực. Đúng rồi. Vì mình còn trẻ mà, trong tuổi thơ của mình là mình phải trải qua những cái kinh nghiệm làm cái gì đúng hoặc là làm cái gì sai để cho mình tìm hiểu được thêm về bản thân. Mình cần ba mẹ ủng hộ mình với bất cứ cái gì đó, vì mình vẫn còn trẻ mà. Còn Hồng Anh nghĩ là mấy điều tiêu cực nhất là nó tạo cho mình rất là nhiều áp lực. Áp lực là mình phải làm nhiều hơn, mình phải kiếm nhiều tiền hơn, nổi tiếng hơn cái gì đó, và nó rất là ảnh hưởng vào tâm lý của mình lúc mà mình lớn lên. Còn Brian và anh Victor mình có muốn chia sẻ gì về những cái điểm tiêu cực và tích cực trong cái vấn đề mà bị so sánh này không ạ? Tích cực là mình sẽ ba mẹ sẽ ôm họ mình muốn làm giỏi hơn, học giỏi hơn, thái tốt. Nếu mình competitive, mình muốn làm nhiều hơn. Nhưng mà nếu mình không có làm giỏi, không có học giỏi, mình sẽ buồn lắm. Dạ đúng rồi. Vâng, thì ba mẹ muốn khơi dậy cái sự cạnh tranh trong con cái mình để muốn con cái mình có thể phấn đấu để làm tốt hơn, đúng không? Và còn Brian, mình có nghĩ về những cái sự tích cực và tiêu cực của việc bị so sánh không ạ? Với cái điều đó thì Brian nghĩ không có cái tích cực gì hết luôn. Thực ra khi nào mình so sánh cái con của mình á thì nó không có tốt cho cái tâm lý của con đó, mà có thể nếu có thể một phần trăm hay sao á thì cái con nó sẽ cảm thấy bây giờ mình phải nhìn lại cái bản thân của mình như thế nào.
cái mục tiêu của mình như thế nào. Như Brian có nói qua thì cái sự so sánh này có thể giúp cho các em nhỏ hay là chính bản thân mình nhìn lại vào bản thân mình và đánh giá những cái điểm yếu, điểm mạnh, từ đó mình có thể phát triển hơn, có thể nỗ lực và phấn đấu hơn để không những đạt được yêu cầu của ba mẹ hay là sự kỳ vọng của ba mẹ, nhưng mà cũng đạt được cái mục tiêu của bản thân, đúng không ạ? Ngoài hình tượng con nhà người ta thì giới trẻ hiện giờ còn nhắc đến rất nhiều hình tượng mới như là chồng nhà người ta, vợ nhà người ta hay người yêu nhà người ta. Thì các bạn ở đây mình có muốn chia sẻ một số kinh nghiệm bản thân về những cái vấn đề như thế này không ạ? Và thật sự là nó cũng đỡ rồi, vì bây giờ là ba mẹ cũng chấp nhận hơn, tìm hiểu nhiều hơn. Sau khi Hồng Anh bước ra ánh sáng cách đây 5 năm thì thật sự là ba mẹ Hồng Anh cũng không so sánh Hồng Anh nhiều với người kia đã lấy chồng rồi, vì là ba mẹ biết là Hồng Anh sẽ không bao giờ lấy chồng, nhưng mà có thể là lấy vợ. Vậy người yêu của Hồng Anh trước giờ có so sánh Hồng Anh với một người khác chưa? Chưa, Hồng Anh là nhất rồi không. chứ. Bản thân mình có bao giờ vô tình chỉ là vô tình so sánh người yêu của mình hay là chồng vợ của mình với một người khác chưa? Không, Không. người yêu của mình rất là đặc biệt. Rất là đặc Đúng rồi. biệt. Đó là Không một điều thể rất nào là so tệ. sánh được. Một người vô cùng hoàn hảo trong mắt mình, đúng không? Đúng rồi. Đúng rồi. Phải hoàn hảo chứ. Đúng rồi. Thì mình so sánh đó là mình không được cưới người ta, mình phải cưới người khác. Các bậc phụ huynh yêu thương con mình, muốn so sánh con mình với con nhà người ta để tạo động lực giúp con em mình có thể phát triển nhiều hơn. Tuy nhiên, vô hình chung, những sự so sánh ấy có thể mang lại nhiều áp lực. Thay vì sử dụng câu so sánh con nhà người ta quan thuộc ấy, chúng ta có thể sử dụng những cách khác để tạo động lực cho con cái mình. Hơn thế nữa, trước khi so sánh con em mình với con nhà người ta, các bậc phụ huynh vẫn nên là tấm gương sáng để con em mình noi theo. Bởi hơn cả, các bậc phụ huynh chính là người kề cận con em mình nhất. Mỗi hành động, mỗi lời nói của mình chính là cái tấm gương sáng cho con em mình noi theo. Trước khi kết thúc chương trình này thì mình hãy nghe một vài thông điệp các bạn muốn gửi đến cho những bậc phụ huynh hay là những các bạn trẻ ngoài kia về vấn đề so sánh con nhà người ta. Con cái mẹ vì suốt qua nay mẹ luôn ủng hộ con và chưa bao giờ mẹ so sánh con với con nhà người ta cả. Cảm ơn mẹ rất nhiều. Hãy nói là con làm tốt lắm, con đang làm rất tốt, thì nó sẽ giúp cho con của bạn tự tin hơn nhiều đấy. Các con của bố, bố không bao giờ so sánh các con với người này người khác. Bố cũng không mong chờ các con sau này lớn lên làm ông này bà nọ. Bố chỉ mong các con lớn lên cố gắng sống tử tế, sống có trách nhiệm với bản thân và với mọi người xung quanh. Thế các con nhé. Cảm ơn ba mẹ đã luôn vững lòng với sự hối thúc của những người xung quanh để con có một cái tuổi trẻ rất là tuyệt vời mà không hề bị áp lực là phải lấy chồng. Ba má ơi, con cảm ơn ba má rất nhiều bởi vì ba má luôn tin tưởng và cũng không có bao giờ so sánh con với một người nào khác. Con chỉ muốn nói một điều là con yêu ba má rất nhiều. Thế hệ bố mẹ khác với thế hệ con cái, vì vậy hãy tôn trọng con và ngừng so sánh con với những người khác nha. Em cũng tự nói với bản thân là sau này con của mình em sẽ để con của mình được tự do quyết định cái nghề nghiệp và cái điều mà con của mình muốn, tại vì mỗi người chỉ sống có một lần thôi. Tôi nghĩ là trong công việc đồng hành với con cái thì bố mẹ thường muốn có cách để thúc đẩy con mình tăng tốc. Thì một trong những cái công cụ mà dễ dùng nhất mà ba mẹ thường xuyên sử dụng đó là so sánh con mình với con người khác. Và tôi biết rằng đây là một công cụ dễ dùng nhưng thật ra là không hữu ích, mà thường có thể dễ làm tổn thương đến con và làm cho con mất tự tin, để tập trung vào cái việc xây dựng cái nội lực và nội tâm của chính mình để con trở thành một cái phiên bản tốt nhất của chính mình. Xem con nhà người ta kìa là một công cụ tiện dụng nhất, nhưng mà mức độ sát thương của nó cũng rất lớn, cho nên các ba mẹ chú ý nha. Con chào ba mẹ, con muốn cảm ơn ba mẹ và con biết là ba mẹ đã tạo điều kiện để cho con được khám phá bản thân và thế giới. Con muốn ba mẹ biết là con sống một cuộc sống rất là thoải mái và tự nhiên, và con rất là tự hào về cuộc sống của con và phong cách của con. Mình muốn nói mọi người Việt Nam không có đi theo nhà người ta, đi theo ước mơ của mình muốn làm cái gì đi theo đó. Thì Brian nghĩ mình nên ngồi xuống chung với con để mình tìm hiểu điểm mạnh của con mình như thế nào, để mình đặt mục tiêu chung. Làm như vậy thì mình không có tạo nhiều áp lực nhiều quá.
và mình sẽ làm con mình thành công hơn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian đến đây để tham gia chương trình Tiếng Việt Đi của VLS và đã sử dụng vốn tiếng Việt vô cùng tuyệt vời của mình để chia sẻ về chủ đề con nhà người ta. Và VLS, thay mặt cho VLS, mình hy vọng từ giờ trở đi mọi người có thể cảm thấy tự tin hơn khi mà dùng tiếng Việt của mình trong đời sống hàng ngày, trong công việc, cũng như là tự tin hơn với những cái quyết định trong cuộc đời của mình. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã đón xem chương trình ngày hôm nay. Mong rằng chúng tôi sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ của mọi người trong những số tiếp theo. Và đừng quên Like, Share And subscribe. Xin chào và hẹn gặp lại.